Just to let you know that the flight time is going to be roughly a minute and 20 seconds today. Một vlogger du lịch vừa trải nghiệm chuyến đi đặc biệt chỉ kéo dài 74 giây. Đó là chuyến bay thương mại ngắn nhất thế giới, có giá 17 bảng Anh, gần 500.000 đồng. Noel Phillips, vlogger du lịch người Anh, 41 tuổi, vừa có trải nghiệm chuyến bay thương mại ngắn nhất thế giới. Đó là chuyến bay di chuyển giữa hai đảo Barbados-Ray và Westray thuộc quần đảo Orkney của Scotland, Vương quốc Anh, với khoảng cách 2,7 km. Nghe có vẻ thật điên rồ nhưng các bạn không hề nghe nhầm đâu. Hãy tiếp tục xem video và cùng kênh Nhất Thế Giới khám phá lý do tại sao nhé. Chuyến bay từ đảo Westray đến Barbados-Ray ở Scotland được Guinness công nhận là dịch vụ hàng không ngắn nhất thế giới có lịch trình đều đặn. Các chuyến bay này thường kéo dài từ 53 đến 90 giây tùy vào điều kiện thời tiết. Tuyến bay sử dụng loại máy bay cỡ nhỏ, chở tối đa 8 hành khách do Loganair, một hãng hàng không của Scotland phục vụ, được đi vào hoạt động từ năm 1967 và nó đã đón vị khách thứ 1 triệu vào năm 2016. Loại máy bay này chỉ bay ở độ cao khoảng 100 m với vận tốc 241 km/h. Những ngày thời tiết thuận lợi, tải trọng nhẹ, chuyến bay thậm chí chỉ mất khoảng 53 giây sẽ tới điểm đến. Theo hãng Loganair, chuyến bay kéo dài 2 phút này nếu gặp điều kiện gió lý tưởng có thể chỉ mất chừng 47 giây để vận chuyển hành khách. Giá vé mỗi chuyến bay là 20 đô la, 500.000 Việt Nam đồng cho một hành khách và sẽ không có bất cứ dịch vụ nào được phục vụ trong hành trình bay như đồ ăn, nước uống. Các hành khách nếu cảm nhận khi trải nghiệm dịch vụ hàng không ngắn nhất thế giới rằng họ không có thời gian để cảm thấy say trên chuyến bay này. Hành khách chỉ kịp thu vào tầm mắt khung cảnh xung quanh và âm thanh từ buồng lái, sau đó liền hạ cánh. Với những người thích ngồi máy bay, vị trí 4 ghế đầu là chỗ ngồi lý tưởng nhất, cho phép họ có thể quan sát rõ thao tác của phi công khi làm việc. Tuy nhiên, hành khách không được chọn ghế ngồi. Vị trí ngồi do phi công quyết định nhằm dàn trải trọng lượng hợp lý trên toàn máy bay. Đảo Barbados còn gọi là Papay, thuộc quần đảo Orkney của Scotland, Vương quốc Anh. Đảo có diện tích khoảng 9,18 km² với dân số khoảng 90 người. Đất đai màu mỡ là một trong những điểm đáng chú ý ở hòn đảo này. Đảo Westray cũng thuộc quần đảo Orkney với diện tích 47,13 km², dân số thường trú dưới 600 người. Nhiều người có thể thắc mắc chuyến bay dài 90 giây này có tác dụng gì và tại sao quãng đường quá ngắn như vậy mà người ta phải lập hẳn một đường bay. Đây cũng là chuyến bay nhận nhiều ý kiến trái chiều. Một số người cho rằng khoảng cách ngắn giữa hai đảo nhưng vẫn khai thác các chuyến bay thương mại sẽ mang tới các vấn đề về môi trường. Giải pháp thay thế là di chuyển trên thuyền khoảng 20 phút qua vùng nước đầy gió. Bên cạnh máy bay, hòn đảo còn có dịch vụ thuyền, tuy nhiên thời gian di chuyển lâu, khoảng 20 phút, và trải nghiệm này không mấy êm đềm, đặc biệt là trong trường hợp thời tiết xấu. Daniel, vlogger du lịch người Anh lý giải, cơn ác mộng thực sự xảy đến với tôi khi chuyến bay về đất liền của tôi từ Barbados-Ray bị hủy vì thời tiết xấu. Tôi phải đi 2 chuyến tàu về đất liền. Ngồi 20 phút trên tàu vào một ngày biển lặng như vậy cũng đủ khiến tôi chết khiếp mà không dám đặt chân lên một con tàu nào khác. Di chuyển bằng đường biển, anh cảm tưởng có lúc tàu như sắp lật úp đến nơi khi những con sóng dâng lên, và hiểu vì sao người dân nơi đây lại vận hành một chuyến bay chỉ dài 90 giây với giá vé đắt đỏ. Thậm chí giá vé còn đắt hơn cả vé của khoang thương gia của một hãng bay nổi tiếng. Trên thực tế, hội đồng địa phương từng gợi ý xây dựng cầu kết nối hai đảo Barbados-Ray và Westray, nhưng đến nay dự án vẫn chưa được phê duyệt. Vì số lượng người dân sinh sống trên đảo quá ít như vậy nên việc đầu tư xây một cây cầu là không cần thiết và tốn kém. Bởi vì đường bộ bị phong tỏa và đường thủy đi lại tương đối chậm, chưa kể có trường hợp mặt biển đóng băng hoặc các yếu tố khác khiến tàu thuyền chỉ có thể ngừng hoạt động. Trong khi đó, chi phí xây dựng cầu quá cao. Do vậy mà đường bay này giúp kết nối người dân trên đảo. Nếu một chuyến bay bị hủy, trẻ em vùng này có thể phải nghỉ học, còn giáo viên cũng không được trả lương. Ngoài ra, nếu có trường hợp khẩn cấp như bệnh nhân ốm đột ngột, giao thông đường thủy chậm sẽ làm chậm thời gian cấp cứu bệnh nhân. Ưu thế của chuyến bay này là nhanh chóng đưa bệnh nhân ra đảo Westerly hoặc bệnh viện ngoài đảo để có thể cấp cứu kịp thời. Có thể nói, việc mở ra chuyến bay nối liền các đảo đã thực sự thay đổi cuộc sống của người dân nơi đây, giúp họ dễ dàng tiếp cận các dịch vụ y tế và xã hội thiết yếu như đi làm, đi học, thậm chí là đến cửa hàng làm tóc hay quán cà phê. Với chuyến bay thương mại ngắn nhất thế giới này, hành khách chủ yếu là người dân địa phương và đôi khi có thêm khách du lịch. Vào mùa hè, các chuyến bay thu hút thêm khách du lịch, chủ yếu là những người muốn trải nghiệm chuyến bay độc đáo này và khám phá nhiều điều thú vị ở Barbados-Ray. Có thể nói, chuyến bay ngắn nhất thế giới này giống như chuyến xe buýt chúng ta đi hàng ngày nên bạn đừng lo sợ ấy khách nhé. Đấy,
Nếu bạn là người chơi sợ độ cao và sợ say máy bay thì bạn đừng ngần ngại gì mà không đến đây để thử trải nghiệm chuyến bay thú vị này xem sao nhé. Cuối cùng, nếu mọi người có bất kỳ ý tưởng hay sáng kiến cho kinh doanh loại hình vận tải khác ở hai đảo này thì đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới cho mình biết nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video đến đây. Nếu các bạn cảm thấy video ngày hôm nay thú vị và bổ ích thì đừng quên like và đăng ký kênh Nhất Thế Giới để ủng hộ tinh thần mình có động lực ra nhiều video hay hơn nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo.